These hedges look really messy. That's why. Làm gì biết gì vậy? Tàu quá trời nè. Không có cây gì dưới á. How's it clear? Should be fun. I just want you to sit. She was like so excited. She's like, I'll do all the tricks. I'll do all the tricks. Just give me some water. Quá trời tàu luôn ha, sáng thứ bảy. Chỗ này ở Men thì ở Vĩnh Long. Đông quá trời. Ở chỗ kia bán trái cây. Dần dần không bán trái cây. Quá trời tàu luôn. Ra đây.